Bạn nghĩ càng nhiều vitamin thì càng tốt cho sức khỏe. Nhưng sự thật là lạm dụng vitamin có thể khiến bạn phải đối mặt với đột quỵ, chảy máu não, thậm chí mất trí nhớ. Tôi là Dr. Millions, thạc sĩ bác sĩ chuyên ngành hồi sức cấp cứu. Bạn đã sẵn sàng để khám phá bí mật này chưa? Nếu bạn đang bận, hãy lưu video lại để xem sau nhé. Hãy tưởng tượng một buổi sáng yên bình. Bác A, 74 tuổi, vẫn giữ thói quen ngăn nắp như ngày còn trong quân ngũ. Mỗi sáng, bác bày từng viên vitamin ra bàn, trong đó có viên vitamin D mà bác tin là áo giáp cho xương cốt tuổi già. Nhưng rồi, chỉ sau một đêm, vợ bác phát hiện chồng mình nói năng khó khăn, tay phải không nhấc nổi, mặt méo sệch. Đột quỵ đến bất ngờ như cơn bão. Xét nghiệm cho thấy canxi máu của bác tăng vọt, động mạch cứng như ống nước mùa đông, huyết áp thì nhảy múa không kiểm soát. Nguyên nhân? Ngộ độc vitamin D. Bạn có biết vitamin D thực sự là siêu anh hùng giúp xương chắc khỏe, tăng sức mạnh cơ bắp, giảm nguy cơ té ngã ở người già, đồng thời hỗ trợ miễn dịch, giảm viêm và bảo vệ não khỏi sa sút trí tuệ. Nó giống như chỉ huy trưởng của canxi trong cơ thể. Nó giúp ruột tăng hấp thu canxi, giúp xương chắc khỏe. Các nghiên cứu uy tín cho thấy việc dùng vitamin D kết hợp với canxi có thể giảm nguy cơ gãy xương hông và cột sống ở người lớn tuổi một cách đáng kể. Nó còn giúp cơ bắp dẻo dai, cải thiện khả năng giữ thăng bằng và giảm nguy cơ té ngã. Chưa hết, nó còn điều hòa hệ miễn dịch và bảo vệ não bộ khỏi sự suy giảm nhận thức. Nghe thật tuyệt vời phải không? Nhưng nếu dùng quá liều, trên 4.000 IU mỗi ngày, nhất là vào buổi tối, thì canxi sẽ tích tụ trong máu, lắng đọng vào thành mạch, khiến mạch máu cứng lại, tạo điều kiện cho cục máu đông lạc trôi lên não. Đó là lý do Hội đồng Dinh dưỡng Hoa Kỳ chỉ khuyến nghị tối đa 4.000 IU mỗi ngày. Đừng để vitamin D từng người bạn thành kẻ phản bội chỉ vì bạn nghĩ càng nhiều càng tốt. Chuyển sang một câu chuyện khác, cô B, 81 tuổi, mê sách và mê luôn vitamin E. Cô uống đều đặn 800 IU vitamin E mỗi ngày, mong giữ trái tim khỏe mạnh, làn da mịn màng, trí nhớ sắc bén. Nhưng cô đâu ngờ, vitamin E liều cao lại bắt tay với thuốc kháng đông warfarin mà cô đang dùng, khiến máu loãng như nước lã. Một ngày, cô đau đầu dữ dội, nôn mửa, lú lẫn, chụp não mới biết bị chảy máu não. Vitamin E là một chất chống oxy hóa tuyệt vời. Nó bảo vệ các tế bào của chúng ta, đặc biệt là tế bào tim, khỏi sự tấn công của các gốc tự do. Nó giúp ngăn chặn quá trình oxy hóa mỡ máu xấu LDL, từ đó giảm sự hình thành các mảng xơ vữa trong động mạch. Vitamin E vốn là bức tường chống oxy hóa bảo vệ tim mạch, giảm nguy cơ thiếu máu cơ tim, nhưng liều cao trên 400 IU một ngày lại làm máu khó đông, đặc biệt nguy hiểm với người đang dùng aspirin, Plavix, warfarin. Khuyến nghị chỉ là 15mg, 22 IU một ngày thôi. Uống lâu năm liều cao chẳng khác nào chơi xổ số với não bộ. Chúng ta đến Kansas gặp bác C, tài xế xe về hưu, 76 tuổi. Bác cứ nghĩ chân tê, tay châm chích, mất thăng bằng là do tuổi tác. Nhưng khi tôi hỏi kỹ, hóa ra bác uống tới 200mg vitamin B6 mỗi ngày, gấp 10 lần mức an toàn. Vitamin B6 cực kỳ quan trọng cho chuyển hóa homocysteine, giảm nguy cơ tim mạch, đột quỵ, tạo hemoglobin, tổng hợp chất dẫn truyền thần kinh giúp ngủ ngon, tinh thần minh mẫn, tăng miễn dịch. Nhưng nếu dùng quá liều, 100mg một ngày, B6 sẽ tích tụ, phá ống lớp vỏ bảo vệ dây thần kinh, gây ra tê bì, yếu cơ, mất thăng bằng, thậm chí tổn thương vĩnh viễn. Hãy tưởng tượng dây thần kinh của bạn giống như dây điện, được bao bọc bởi một lớp vỏ cách điện gọi là myelin. Vitamin B6 liều cao sẽ từ từ ăn mòn lớp bọc này. Hậu quả là bạn sẽ cảm thấy tê bì, kiến bò, mất cảm giác ở tay chân, thậm chí yếu cơ. Dù tổn thương này có thể hồi phục nếu ngừng thuốc sớm, nhưng đôi khi nó để lại di chứng vĩnh viễn. Rất nhiều người nhầm tưởng mình bị viêm khớp, thoái hóa, sa sút trí tuệ, nhưng thực ra lại là độc tố B6 âm thầm phá hoại thần kinh. Bạn nghĩ vitamin A thì an toàn vì ai cũng bảo tốt cho mắt. Hãy nghe chuyện của cô D, giáo viên 79 tuổi, uống vitamin A liều cao suốt 5 năm với mong muốn trẻ lâu, mắt sáng. Một ngày, cô đau đầu, nhìn mờ, chóng mặt, nói ngọng, gia đình tưởng đột quỵ, hóa ra là tăng áp lực nội sọ do ngộ độc vitamin A. Vitamin A giúp tổng hợp rhodopsin, bảo vệ võng mát, giảm nguy cơ thoái hóa điểm màng, tăng miễn dịch, làm đẹp da, hỗ trợ lành vết thương. Nhưng vitamin A tan trong mỡ, nghĩa là cơ thể không thể thải nó ra ngoài dễ dàng. Nếu dùng quá liều, nó sẽ tích tụ trong gan và mô mỡ, gây ra một tình trạng nguy hiểm gọi là tăng áp lực nội sọ giả hay u giả khối u não. Tức là não của bạn bị lừa rằng có một khối u đang phát triển bên trong
gây ra áp lực lên hộp sọ. Triệu chứng của nó y hệt một khối u não thật, đau đầu dữ dội, nhìn mờ, nhìn đôi và có thể bị nhầm với một cơn đột quỵ huyết xuất huyết. Liệu khuyến nghị chỉ 2.500-3.000 IU mỗi ngày. Chưa hết, hãy gặp bác E, người đưa thư 82 tuổi. Bác uống niacin, vitamin B3, 2.000mg một ngày để hạ cholesterol, bảo vệ tim. Kết quả là mặt đỏ bừng, tim đập thình thịch, chóng mặt, huyết áp lúc cao lúc thấp như tàu lượn siêu tốc. Một lần, bác bị cơn thiếu máu não thoáng hay TIA, nói ngọng 2 phút rồi hết. Vitamin B3 đúng là giúp giảm cholesterol, hỗ trợ tuần hoàn, nhưng liều cao, trên 50mg một ngày, dễ gây giãn mạch đột ngột, sau đó co mạch mạnh, làm huyết áp dao động, tăng nguy cơ đột quỵ, đặc biệt là ở người già có bệnh nền tim mạch, huyết áp. Thay vì lạm dụng các loại viên uống bổ sung, người lớn tuổi nên ưu tiên thực phẩm toàn phần để nhận đủ vitamin và khoáng chất một cách tự nhiên, an toàn và cân bằng. Rau lá xanh như cải bó xôi, cải xoăn, rau folate, vitamin K và chất chống oxy hóa giúp bảo vệ tế bào thần kinh. Cá béo như cá hồi, cá mòi cung cấp omega 3, DHA, EPA giúp giảm viêm và bảo vệ não bộ. Các loại quả mọng chứa nhiều polyphenol giúp giảm stress oxy hóa và viêm. Các loại nhạt như óc chó, hạnh nhân, giàu vitamin E tự nhiên, magie và chất béo không no, hỗ trợ tuần hoàn máu. Ngũ cốc nguyên cám bổ sung vitamin nhóm B, giúp ổn định đường huyết và cung cấp năng lượng bền vững cho cơ thể. Lựa chọn thực phẩm thực không chỉ giúp phòng bệnh mà còn nâng cao chất lượng cuộc sống mỗi ngày. Những câu chuyện này là lời nhắc nhở, vitamin dù quan trọng, nhưng nếu dùng sai liều, sai cách, chúng có thể trở thành kẻ thù giấu mặt của sức khỏe. Và nếu bạn chưa biết cách hạ cholesterol máu một cách tự nhiên nhất không cần dùng thuốc, click vào video này.